Năm 1267, mây xám phủ kín bầu trời vùng Giang Hán. Dòng sông vốn hiền hòa bỗng trở nên bất thường. Từng đợt sóng ngược dâng lên như linh cảm từ đất trời báo hiệu một biến cố kinh thiên. Không ai ngờ rằng đó sẽ là khúc dạo đầu cho một cơn cuồng phong vĩ đại kéo dài suốt gần một thập kỷ, chấn động cả Đông Á. Trên tấm bản đồ rộng lớn của lục địa, ánh mắt tham vọng của Hốt Tất Liệt, vị đại hán đầy dã tâm của đế quốc Mông Cổ, không chỉ dừng ở thảo nguyên phương Bắc. Giờ đây tham vọng của ông ta đã vượt cả dãy Thiên Sơn, vượt qua Trường Giang, hướng về Lâm An, và xa hơn nữa là những vùng đất phía nam như Đại Việt, Chiêm Thành và cả tận cùng đảo quốc Java. Nhưng để mở cửa xuống phương Nam, Hốt Tất Liệt phải phá được hai tòa thành trọng yếu của Nam Tống, Tương Dương và Phản Thành, như hai cánh cửa cuối cùng giữ lại hơi thở cho một triều đại đang hấp hối. Chúng không chỉ là phòng tuyến kiên cố, mà là trái tim của cả vùng Giang Hán, là then chốt quyết định vận mệnh Trung Nguyên. Hốt Tất Liệt hiểu, chỉ cần phá được hai thành này, cả thiên hạ phía Nam sẽ mở toang, và giấc mộng xưng bá thiên hạ của ông ta sẽ không còn trở ngại. Cuối năm 1267, khi những bông tuyết đầu tiên của mùa đông rơi trên nền đất Tương Dương, A Chuật, Mãnh Tướng đã từng dày dạn khói lửa ở chiến trường Tây Vực, từng khiến các bộ lạc phương Bắc khiếp vía với chiến thuật thần tốc và lối đánh dữ dội như bão sa mạc. Được lệnh của đại hán Hốt Tất Liệt, chỉ huy toàn bộ đại quân bắt đầu tiến hành cuộc bao vây tòa thành kiên cố nhất Đại Tống. Bên cạnh A Chuật là Lưu Trình, một tướng Hán từng giữ chức trong quân Tống nhưng đầu hàng sau nhiều biến loạn, mang theo cả kho kinh nghiệm về thủy chiến và địa thế vùng Giang Nam. Người thứ ba là A Lý Hải Nha, một chiến binh gốc Mông Cổ, nổi tiếng với sự tàn bạo, một cơn ác mộng bằng xương bằng thịt. Truyền thuyết kể rằng, nơi nào ông ta đi qua, đất sẽ nhuộm màu máu, chỉ còn lại tàn tích và những thành quách cháy đen. Ba danh tướng, một mục tiêu, một chiến dịch kéo dài suốt 7 năm trời, như một lưỡi dao từ từ rạch toang tấm áo giáp kiên cường của Nam Tống. Bên kia chiến tuyến, thành Tương Dương đứng hiên ngang giữa trời giông tố, giống như một ngọn hải đăng không chịu khuất phục trước cơn bão dữ. Trấn thủ nơi đây là Lữ Văn Hoán, một trung thần bất khuất, người đã biến từng viên gạch nơi thành lũy thành máu thịt của mình. Dưới chân thành, quân Mông Cổ dàn trận suốt năm này qua tháng khác, vây chặt như một chiếc gọng kim khổng lồ siết lấy yết hầu triều Tống. Phan Thành ở kế cận, do Phạm Ứng Đầu trấn giữ, một vị tướng ít được nhắc đến, nhưng là người từng nhiều lần phá vây, đưa quân tiếp viện vào Tương Dương trong những đêm tối mịt mùng, nơi mỗi bước đi đều là một lần đánh cược mạng sống. Những mũi tên lửa như mưa sa, những dòng sông máu chảy xuyên qua các chiến hào, mỗi mét đất quanh Tương Dương và Phản Thành trở thành một nghĩa địa. Người ta nói, ban đêm không cần đèn đuốc, vì trời đỏ rực bởi hỏa tiễn và thành cháy. Tiếng ngựa hí, tiếng tù và Mông Cổ vang vọng giữa thâm u rừng núi. Mỗi đêm đều như đêm cuối cùng, mỗi ngày đều như thời khắc tận thế. Những viên đạn đá xé toạc bầu trời, những trận đánh công thành mà máu nhuộm vách thành Tương Dương trở nên đỏ thẫm, những mũi tên tập dầu cháy sáng rực cả bầu trời, cả vùng Giang Hán hóa thành địa ngục. Nhưng dù vây hãm suốt 7 năm, Mông Cổ vẫn chưa thể xé toang bức thành đồng ấy. Trong khi đó, tại phương Nam, nơi cách xa cả ngàn dặm, Đại Việt, một quốc gia nhỏ bé nhưng không hề tầm thường, nhà Trần đang âm thầm chuẩn bị. Trần Thánh Tông với tầm nhìn xa bắt đầu đại cải tổ quân sự vào năm 1268.
Binh chế được định lại. 80 tráng sĩ hợp thành một đô, 30 đô thành một quân, không chỉ là thay đổi về số lượng, mà là một cuộc lột xác về tinh thần. Từ những nông dân thành chiến binh, từ những người lính lẻ tẻ thành lực lượng có tổ chức, có kỷ luật, có chí khí. Hoàng đế còn phong tước cho các vương tử tài năng: Chiêu Quốc Vương Trần Ích Tắc, người nổi tiếng thông minh hơn người; Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật, nhà ngoại giao thiên tài, một vị tướng dũng mãnh và đặc biệt; Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải, bậc tướng tài thao lược, đã được Thánh Tông triệu về Thăng Long từ Nghệ An để đảm nhiệm chức tướng quốc thái úy. Các vương hầu được giao quyền lập phủ binh. Trần Ích Tắc, Trần Nhật Duật, Trần Quang Khải, mỗi người một hướng, một trọng trách. Trong số ấy, nổi bật nhất là Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn. Ông không chỉ có đạo quân lớn mạnh nhất, mà còn đích thân soạn binh thư, đào tạo ra tướng. Tại phủ Vạn Kiếp, Trần Quốc Tuấn ngày đêm luyện binh, huấn luyện gia thần, xây dựng lực lượng hải quân hùng mạnh. Những thanh giáo dài, khiên mộc và chiến thuyền được rèn giũa không ngừng. Vạn Kiếp, nơi hội tụ của mưu lược và ý chí, đang trở thành trái tim của sự chuẩn bị cho một trận chiến không thể tránh khỏi. Trong khi ấy, năm 1273, Tương Dương thất thủ. Lữ Văn Hoán mở cửa thành đầu hàng. Sau nhiều năm cố thủ, nhưng triều đình Nam Tống lại bỏ mặc. 6 năm máu đổ không được tiếp viện, không được chi viện lương thảo. Hai tòa thành kiên cố rơi vào tay Mông Cổ như một định mệnh tàn nhẫn. Ngay sau đó, Hốt Tất Liệt phái đại quân vượt biển tấn công Nhật Bản, một hành động thách thức cả thiên nhiên. Hạm đội khổng lồ chưa từng có trong lịch sử viễn chinh bị cơn bão kamikaze Thần Phong đánh tan xác ngoài khơi Kyushu, quét sạch cả hạm đội vào lòng biển sâu, chấm dứt giấc mộng xâm lược Đông Hải. Trong đất liền, quân Nguyên tiếp tục dồn ép. Giả Tự Đảo, gian thần nhà Tống, bỏ thành tháo chạy dù trong tay có 13 vạn quân, khiến cả vùng Vụ Hồ sụp đổ. Tả thừa tướng Bá Nhan đã chia quân hai ngả, đánh thốc vào Ngạc Châu, Dương Châu, Hợp Châu, Đàm Châu. Đến năm 1276, Lâm An thất thủ, triều đình Tống tan rã, Tống Cung Đế bị bắt. Nhưng sóng chiến tranh chưa ngưng. Ở đảo Nhai Sơn, những vị trung thần còn lại như Lục Tú Phu và Trương Thế Kiệt dựng cờ kháng chiến, đưa ấu đế Triệu Bính lên ngôi. Đến mùa xuân 1279, giữa làn mưa tên, Lục Tú Phu bế ấu chúa nhảy xuống biển, nhà Tống chính thức cáo chung. Lúc ấy, tại động Thái Vi, Thượng Hoàng Trần Thái Tông đang trải qua những ngày tháng cuối đời trong thanh tịnh. Ngài không chỉ là một vị vua đã lui về ở ẩn, mà là linh hồn của cả một triều đại. Dân chúng quanh vùng tôn kính Ngài như một bậc chân sư. Từ lời dạy đến cách sống, Ngài là gương sáng về đạo đức, về lòng vị tha, về trí tuệ uyên bác. Từ tu tâm, dưỡng đức, việc hiếu, việc hỷ, việc thờ cúng tổ tiên, Ngài đều hướng dân chúng vào con đường giản dị, tuân thủ lễ nghi phong tục mà tránh sự cầu kỳ xa xỉ. Và khi Thái Tông mất vào năm 1277, cả nước chìm trong tiếc thương vô hạn. Đó không chỉ là sự ra đi của một vị vua, mà là sự khép lại của một thế hệ đã từng đưa Đại Việt đứng vững trước giông tố. Tin vua mất đến tai Hốt Tất Liệt, và như con sói ngửi thấy mùi máu, ông ta cử sải thung sang viếng tang, thực chất là thử thăm dò thực lực, nhưng triều Trần không lay chuyển. Trần Thánh Tông với tài ngoại giao sắc bén đã đối đáp cứng rắn, giữ vững uy thế vương triều. Ngay sau đó, Thánh Tông truyền ngôi cho Thái tử Trần Khâm, một hoàng tử thông tuệ, hiếu hòa nhưng không kém phần quả quyết. Năm 1279, Trần Khâm lên ngôi, lấy niên hiệu là Thiệu Bảo, miếu hiệu là Nhân Tông.
vị tân hoàng đế không chỉ nối tiếp ngai vàng mà tiếp nối luôn tinh thần thiền học, tư tưởng nhập thế của Tuệ Trung thượng sĩ, người bác mà ông gọi là bậc thầy. Ngay khi vừa đổi mũ miệng, Nhân Tông đã phải đối diện với những thử thách lịch sử. Vó ngựa Mông Cổ sau khi nuốt trọn cả Trung Hoa, giờ lại quay đầu nhìn xuống phương Nam. Một lần nữa, Đại Việt đứng trước ngưỡng cửa sinh tử. Nhưng khác với năm 1258, giờ đây đất nước đã sẵn sàng hơn bao giờ hết. Binh thư của Hưng Đạo Vương đã hoàn tất. Vạn Kiếp đã trở thành nơi có lực lượng hùng mạnh nhất. Hải quân đã thành hình vô cùng mạnh mẽ. Phủ binh đã vô cùng tinh nhuệ, có thể so với những đội quân hùng mạnh. Và những mũi giáo một lần nữa đã sẵn sàng chĩa về phía Bắc. Cơn bão đang hình thành trên bầu trời Đông Á và đang tiến đến rất gần.